It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? Vụ này His liên name quan đến does Alan keep Wake à? popping up. Ok. I just wanted you to have all the facts. Tôi chỉ muốn cô biết Next cái đặc time, sự thật give them thôi. to me Đến tới before we find ourselves hãy in the cho tôi middle biết of a trước. horror story. Trước khi chúng ta điều tra. Cái ông này ngay từ đầu ông này đã không nói với mình. Bây giờ mới nói. Hơi muộn nhé. Quảng mấy mạng người. Trái tim. The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. The writer of these pages knows what will happen. Because they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. I need to understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. I've been thinking more about the cult of the tree. Tôi đang nghĩ rất nhiều về hội thần What cây sort này. of cult refers to themselves as a cult? Mọi ý My nghĩa là gì? experience, they Trong don't. cái kinh nghiệm của tôi cũng không biết. We're not seeing the full picture yet. Chúng ta chưa nhìn thấy toàn cảnh. Hey, hello there. How are you folks doing? Those restricted area signs don't do anything. Các người có thẩm quyền đây Hello. không? Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Tôi Koskela. là Imo Kotasa. Fantastic to Rất meet vui you. được gặp cô. And yes, Stephen Đây here là hired me Stephen. to show him through the Tập woods. thuê. He's in town on important government Sửa business, điện. fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And Tôi I có bet thẩm you quyền ở two are đây. here about that murder. Tôi biết là hai người ở đây về cái vụ án giết người đúng không? How's it going? Thế nào rồi? Anh biết How vụ did giết you người hear à? about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? Anh biết gì để Ableton giúp to tell tôi me không? things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna da vista. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, vãi đái hiking, ạ. whatever strikes your fancy. Nhanh mẹ You lên. name it, we probably got it. Thôi. Đi Casey ơi. Hàng này điên rồi. Đi ông ơi. A lot of things about this case keep bothering me. Rất nhiều thứ về vụ án But one này thing tôi thấy feels phiền. really off. Breaker's disappearance. Cái điểm tôi thấy lạ nhất đó chính là I Breaker don't biến get mất. the feeling Nightingale was responsible. He was about to give you more of those pages. Tối nhỉ? Something didn't want us to have them? Or was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know. Not the kind of disappearance we normally solve. Our crime scene's drowning. I never minded the rain. Feels like home. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake, in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. Có thể một vài thứ trong xung quanh đây sẽ nói cho chúng ta biết. Chúng ta phải đi vòng quanh đây tìm cái gì đó rồi. Đèn lên. A creepy twig sculpture? Cái này, đây là cái vòng tay mà hai vợ chồng kia chúng nó đưa cho mình đấy. Hai hình tam giác à?
Đây cái này. Hội đây, trong này cũng rất nhiều hình tam giác luôn. Hãy coi như đây là một lời cảnh báo với mày, những cái người đi ngang qua. Thôi, chẳng quan tâm đến cái này. Có gì không? Hey there, Mr. Deer. Tối thế. You remind me of a dream I had. Mày gợi cho ta nhớ về một cái giấc mơ mà ta từng mơ. Ồ. Ôi. Kinh vậy. Wonder what's inside. I should take a look around for a way to open this thing. A Bối locked rối. box. Hãy theo những bước này. Is Rửa that the tay. cult of the tree symbol on it? Rửa tay trước. Sau đó thì lấy thịt gà ra khỏi cái thùng lạnh. Và sau đó thì ngủ trưa. What the fuck? À. Glue như ở trong nhà. Rửa tay đúng không? Rửa tay ở đâu? Rửa tay. Này à? Hai tam giác chéo nhau. Hai tam giác dọc. Hai tam giác ngang. Chéo dọc ngang, chéo dọc ngang, chéo dọc ngang. Chéo dọc. Dọc này đúng không nhỉ? Chuẩn mẹ luôn. Notes and ammo. Looks like they're tools of the trade. Đừng lấy bất kể thứ gì nếu bạn không phải là một trong những hội thần cây. Cho đạn này cho để bắt nhau nơi sao? Ô, con PC đâu rồi? Mẹ lại còn mưa chứ. Thứ hai ngày mùng 9 tháng 3. Một vài những cái hoạt động đáng ngờ đã được phát hiện.
cái người làm đồng ở đây đã nghĩ rằng họ đã thấy được cái sự chuyển động của những bụi cỏ, cái dấu chân ở xung quanh khu vực để đỡ được tìm thấy. Nhưng mà một vài những cái bước chân được được cho là của những cái người dân ở đây thôi. Còn cái này chắc cũng không quan tâm. Hey, Casey. Ồ, What's the forest's favorite shape? Please, Anderson. Just one case without the A triangle. I don't get it. Yes, you do. không có gì. Nhiệm vụ của mình là cái gì? Quanh hiện trường. Đi quá rồi, về thôi. À đây đây, Casey đây thấy. Eo mẹ. We've seen this symbol before. Good eye. After we find Nightingale, what then? Khi mà tìm ở tên Nightingale chúng ta I've sẽ làm never gì? arrested a monster. Tôi chưa I've từng bắt watched con you quỷ. arrest plenty of monsters, Anderson. You know what I Tôi từng chứng mean. kiến cô bắt rất nhiều quỷ rồi đấy. Monsters. Light worked against him at the morgue. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. Monsters, overlaps, rituals. What do you make of all of this? The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. We need to look around, learn what this ritual is. Rồi, tiếp tục lại phải đi vòng tiếp ạ. Giờ đi đâu? Quick lấy đồ là gì? Không hiểu phải đi đâu cơ ấy.
Mà mình vẫn còn thiếu cái gì rồi. Think, Saga. Đấy. Đây là gì? Đây. Không phải à? These stashes could contain clues about the cult. Better keep an eye out for more. Lại tiếp. Ok. Mình đã cho có ý gì cả. À đây. Cái chân, ôm cái chân của ông này. Nightingale. Mặt mù mẹ nó rồi. I'll see where these footprints lead. Can you comb through the crime scene one more time, Casey? Just in case. On it. If anything comes up, I'll radio you. Chắc là bắt phải đi tiếp rồi. Có ai cắm trại đây này? Đây là sách nó về cái địa bay ngoài hành tinh à? Tôi viết cái này ra đề phòng khi là nó lại xảy ra một lần nữa mà tôi quên mất. Tôi tiếp tục lại có cảm giác đó một lần nữa. Nó va vào tôi một cách bất chợt vào lúc 1 giờ 15 phút sáng. Tôi đã vào vì thế nên tôi phải bỏ chạy vào xe và lái đi đuổi theo nó. Nó là cái gì? Chắc là những cái thông tin để bọn thần cây thôi. Bỏ mấy cái nốt này được không ta? Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. Ồ, có cám đến He súng à? hates those cheesy crime books, Quá nhở. but he really hates the movies.
Làm gì có đủ đồ mà update. Tìm ra dấu vết của Nightingale là nhiệm vụ của mình. Gì đấy? Chắc sắp dọa sao nhỉ? Kinh lắm. Gì đấy? Gió à? À, gió thôi. Ở đây đã từng có một cái phù thủy của hồ Cauton này sống. Hãy cẩn thận, là những cái gọi là linh hồn của cái bà ta thì vẫn ám ảnh cái nơi này. Được rồi, có thể vào xem tí. Có gì? Cái dấu chân của ông kia ở đâu ta? Ở đây đúng không? Gì đây? Thứ 6, Miguel nói với tôi rằng ngày hôm nay gia đình cô ấy sẽ chuyển đi. Chết tiệt, tôi còn chưa nói với cô ấy là tôi thích cô ấy thì còn ý nghĩa gì nữa chứ. Cô ấy nói rằng là bố mẹ cô ấy muốn có một công việc tốt hơn và đưa cô ấy tới một ngôi trường lớn hơn, ở một thành phố lớn hơn. Cũng đúng thôi mà, ai là muốn ở cái thị trấn Brightfall chết tiệt này chứ. Đến chủ nhật, vì thế tôi nói với cô ấy à, tất nhiên là tỏ tình, nhưng mà cô chỉ nói cảm ơn. Khổ, lại giống mình vậy. Không tỏ tình, cô chỉ đáp lại là cảm ơn. Chết tiệt. Vào ngày thứ 2, tôi tiếp tục đến cái ngôi nhà lớn ở trước hồ. Thay vì là nhìn nó từ đây như tôi đã từng, thay vì là ngồi im như tôi từng làm trước đó, để có một cái thứ gì đó rất là lạ ở phía dưới, tôi quyết định là đi tìm xem có gì để lạ ở dưới. Chắc thanh niên chắc chết mẹ rồi. Ok, tỏ tình xong bị từ chối, xong rồi đi vào rừng chết. Tuyệt vời. A lunchbox again. Who's leaving these out here? Khổ. Tỏ tình xong em đáp cảm ơn ạ. Đau. Thế có đau không? Hết đường rồi. Có cái này nữa này. Cái này là update súng, upgrade súng. Rồi, khổ thân thanh niên ạ. Tỏ tình thất bại.
Đi xuống dưới rồi sao á? Đây đi xuống hồ mà. Mất dấu chân còn đâu nữa ta? Đường này mình vừa đi lên mà. Cái đoạn đường khó đi vãi. Em phải đi đường nào luôn đấy. Quick H là gì? Lều phù thủy à? Rõ là ở đây là gì cơ? Ok, cái này đọc rồi. Ra đây người đi đâu nữa ta?
Đường này thì hết rồi. Chắc phải đi xuống dưới này chứ. Thế là hết đường rồi đấy. Có cái gì này? À, nó không cho đi nữa. Lắc đồ hấp. Chỗ này là chỗ leo núi. Come on, Saga. Time to get back to work. À, xong phải về tìm ông kia ấy nhở? Mình chơi game trinh thám mà như cứt ạ. Đéo hiểu. Về chỗ Casey.
flashbacks. Remember Ohio? Sure. The North Side slasher. But that case was completely different. The trees, Anderson. He hid the bodies in the forest. The tracks lead into the water. Where'd you go? Ui ôi. I can feel something. À mẹ mày. A presence. Fucking shit. Nightingale isn't far. Mày vừa phải thôi chứ. Mẹ vừa mới nhìn lên ạ. Xin đấy. Tao hoàn hồn cái. Gì đấy? What is that? Gì đấy? Seems like it's reacting to the light. These aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, not out of it. My flashlight burned the dark stuff away. It was covering another page. Trục giữa là bơ là chiếu đen. Có mảnh giấy nữa The này. fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Inside, Saga vào đây phù a thủy ở bright bên light. trong. There were objects Có that đèn. stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay. I trust the pages to lead me to the overlap. Bây giờ mới đi về lề phù thủy. Đây, quyết khắc đây. Đéo hiểu, trời ngu vãi. Cái gì đấy? Kìa, lên. This is the witch's hut. Anderson. Thought I saw something in the woods. Probably Tôi thấy just một a con deer, but rừng. I'm gonna check it out. Okay. I found another page. Following up on a lead. Keep checking in. Roger. The page described the hut being lit and mentioned a fuse. Giờ mình phải bật đèn. This fuse is busted. Cầu chi này hỏng rồi. This one looks good. Bây giờ People nó mới should cho lấy cầu really chi ở start đây. layering Nãy đi them. nhầm. Đéo thể hiểu được. Mẹ, cầu chi nó đâu nhỉ? À đây. Mẹ mắt mình bị mù nhỉ? Breakthrough là nơi mà bạn có thể lưu game. Another page. Lại có một tờ giấy nữa. Making progress. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from Mình làm memory. theo những lời chỉ dẫn của ông I này. brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign.
fuse was in place. She found it among the junk in the forest. Saga stepped inside the witch's hut. Something rushed through her. A presence. Familiar. She couldn't quite place it. Something long forgotten. She tried to hold on to it, but it was already gone. Inside, a bright light. Saga felt safe. Like nothing could hurt her here. There were objects that stood out to Saga as if the light had manifested them, pulled them from the darkness. A shift in reality, heavy with hidden meanings. A coffee thermos, a shoebox, a mop and a bucket, a poster on the wall, and in the cabinet, another manuscript page.